Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã đến với Anime Wiki. Từ lâu Ghibli được biết đến là một trong những hãng phim hoạt hình lừng danh nhất Nhật Bản. Những câu chuyện Ghibli mang đến luôn là một phần tuổi thơ đẹp đẽ trong ký ức của chúng ta. Mỗi thước phim giàu màu sắc, âm thanh dẫn dắt tâm hồn trẻ thơ bước vào một miền mộng mơ rất thuần khiết và đẹp đẽ. Trên toàn thế giới cũng như ở Việt Nam, Ghibli có sức ảnh hưởng khá lớn đến fan anime. Cũng bởi điều đó hàng loạt các thuyết âm mưu đã ra đời. Chúng là những suy luận của fan hâm mộ khi liên hệ sự trùng khớp đến kỳ lạ trong nội dung của phim với những sự kiện thực tế rùng rợn. Video này sẽ tổng hợp những giả thuyết nổi bật và đáng sợ nhất trong một số bộ phim của Ghibli. Hãy cùng Anime Wiki xem thử những câu chuyện đó gây sốc và đáng sợ thế nào nhé anh em. Lưu ý video chỉ mang tính chất tham khảo, hầu như là giả tưởng, không có bằng chứng xác thực rõ ràng. Mong anh em đừng ném đá tội nghiệp át nha. Giả thiết đầu tiên, Hàng xóm tôi là Totoro được dựng nên từ một vụ án kinh hoàng có thật. Vào đầu tháng 5 năm 1963, thị trấn Sayama thuộc tỉnh Saitama, Nhật Bản từng có một vụ án giết người bí ẩn. Nạn nhân là cô bé 16 tuổi mang tên Yoshi Nagata bị bắt cóc khi đang trên đường đi học về. Ngay đêm đó, thư tống tiền được gửi đến gia đình cô bé đòi khoản chuộc 200.000 yên, tương đương với 41 triệu Việt Nam đồng. Chị của Yoshi cùng cảnh sát đem tiền giả đến điểm hẹn. Tuy nhiên hung thủ đã nghi ngờ độ an toàn của cuộc giao dịch và hắn nhanh chóng quay xe. Vài hôm sau, xác của Yoshi được phát hiện, còn kẻ sát nhân vẫn dửng dưng ngoài vòng pháp luật vì cảnh sát chưa đủ chứng cứ để buộc tội bất kỳ nghi phạm nào. Quá đau buồn trước cái chết của cô em gái, người chị cũng đã tự kết liễu đời mình trong phòng riêng. 25 năm sau sự kiện kinh hoàng ấy, vào năm 1988, Người hàng xóm tôi là Totoro chính thức lên màn ảnh và nhanh chóng được đông đảo người xem ở Nhật Bản đón nhận. Bộ phim kể về hành trình phiêu lưu của Satsuki và Mei trong những ngày chờ mẹ ra khỏi bệnh viện. Từ đây, hai chị em đã gặp những người bạn đặc biệt và bắt đầu khám phá những điều mới lạ đang chờ đợi phía trước. Siêu phẩm này đã tạo nên cơn sốt ảnh hưởng đến trào lưu hoạt hình toàn cầu, được giới chuyên môn đánh giá là phim hoạt hình chuyển thể hay nhất mọi thời đại. Bên cạnh sự thành công cho đến ngày nay, Người hàng xóm tôi là Totoro cũng nhận được không ít lời đồn tiêu cực do fan hâm mộ dựng nên. Đặc biệt là những thuyết âm mưu đáng sợ cho đến tận ngày hôm nay vẫn chưa có lời giải đáp. Trong bộ phim, tên của hai chị em nhân vật chính cùng mang ý nghĩa tháng năm ám chỉ mốc thời gian xảy ra vụ án của Yoshi 25 năm trước. Bên cạnh đó, cạnh một cái hộp gần kề cụ già có đề chữ trà Sayama. Hình ảnh này muốn nói về địa điểm tên hung thủ gặp chị gái tại ruộng trà gần nhà theo như lời đồn đoán. Tin tiếp phim Hàng xóm tôi là Totoro nói về việc cô bé Mie mất tích khiến mọi người trong ngôi làng phải đi tìm kiếm, và bà cụ hàng xóm phát hiện một chiếc giày ngay cạnh bờ sông. Bà nghĩ rằng đây là của Mei. Cô bé đã bị nước cuốn trôi nhưng Satsuki đã phủ nhận điều đó. Theo thuyết âm mưu, mọi người lại chỉ ra rằng người chị đã nói dối vì chiếc giày đó thực sự là của Mei và cô bé đã chết đuối. Lý do được đưa ra chứng minh giả thiết này đó là khi Satsuki chạy đến cầu cứu Totoro tìm đến cho em mình thì trên nóc chiếc xe buýt mèo có ghi chữ mộ đạo, có nghĩa là đường đến nghĩa trang, trước khi chuyển sang chữ Mei. Lúc Satsuki tìm thấy em gái thì cô bé đang ngồi bên dưới các pho tượng Ojizo-san, tượng trưng cho thần hộ vệ linh hồn của trẻ em thường được đặt tại bãi mộ. Trong đoạn sau, khi hai chị em gặp nhau rồi đến thăm người mẹ tại bệnh viện, nhưng đã không trực tiếp đi vào phòng mà lại ngồi trên cành cây cùng xe buýt mèo theo dõi mẹ mình. Một điều thắc mắc nữa là cha mẹ của hai đứa trẻ không nhìn thấy họ khi để che bắp trên cửa sổ, mà chỉ có người mẹ nhìn thoáng qua được hình ảnh của Mei và Satsuki. Trùng hợp là trong thực tế, mẹ của hai chị em trong sự kiện Sayama cũng chết vì bạo bệnh. Hơn nữa, bệnh viện Shichikokuyama trong phim được lấy cảm hứng từ bệnh viện lao Hachikokuyama có thật ở ngoài đời. Cái bóng của Satsuki và Mei không còn trong nửa sau bộ phim. Vậy là Mei đã chết đuối. Totoro đưa Satsuki đến thế giới bên kia, tức là người chị cũng chết rồi thì mới gặp gỡ được linh hồn của em mình. Giờ đây, Hàng xóm tôi là Totoro trở thành một câu chuyện buồn, và Totoro chính là thần chết đưa dắt vong linh. Theo quan niệm văn hóa phương Tây thì chỉ có người chết mới nhìn thấy tử thần. Vì vậy trong phim chỉ có hai chị em Kimei là nhìn thấy Totoro, còn những đứa trẻ khác không hề nhìn thấy sinh vật kỳ lạ này. Theo lời đồn, cô em gái trong sự kiện Sayama bị sát hại, người chị đã trở nên điên loạn, nói những điều kỳ lạ như việc nhìn thấy một vong mưu rất to lớn. Và trùng hợp hơn khi Totoro có tạo hình giống với sinh vật mèo lai chồn. Những diễn giải có phần giật gân này khiến hãng phim Ghibli phải lên tiếng phủ nhận và giải thích Totoro là một linh vật đáng yêu. Có lẽ chỉ có đạo diễn Miyazaki Hayao mới biết rõ đằng sau thuyết âm mưu đáng sợ này là như thế nào. Thuyết âm mưu thứ hai đó là Ponyo tất cả đều đã chết. Sẽ thật dễ thương nếu câu chuyện chỉ xoay quanh tình bạn thắm thiết giữa cậu bé Sosuke với tiểu nhân ngư Ponyo được cứu sống gặp không ít những tình huống dở khóc dở cười, đầy hồn nhiên và tươi sáng. Nhưng một số ý kiến đã vô tình phá đi sự ngây thơ ấy
khi cho rằng tên thật của Ponyo giống với tên một tiểu nữ thần có liên quan đến cái chết trong thần thoại Bắc Âu. Và điều thuyết phục hơn nữa, cô bé chính là người tạo nên trận tsunami nhấn chìm cả đô thị. Những người theo thuyết âm mưu này tin rằng với một trận tsunami mang tính hủy diệt như thế thì chẳng có lý do nào toàn bộ thành phố lại sống sót được cả. Đặc biệt là những người già ở dưỡng lão home, các cụ lại còn chạy nhảy được bình thường như vừa mới ăn đậu thân, trong khi trước đó phải sống 24/24 với chiếc xà lăn cũ kỹ. Ngoài ra chúng ta cũng chứng kiến trong biển nước có những sinh vật đã tuyệt chủng, gặp một gia đình đang đi trên một chiếc thuyền cổ với phong cách ăn mặc thuộc thời kỳ trước. Sự lẫn lộn về thời gian này phải chăng là minh chứng cho việc tất cả đều đã chết. Trên đường đến dưỡng lão home để tìm mẹ, Sosuke và Ponyo đã đi qua một đường hầm. Trong Spirit Away, gia đình Chihiro cũng từng đi qua đường hầm để vào thế giới linh hồn. Và lối đi ấy thật ra cũng là một biểu tượng phổ biến ám chỉ ranh giới thông nhau giữa hai cõi sinh tử. Nếu để ý hướng bên trái của đường hầm trong cảnh cắt từ phim, có một tượng Jio, vị Bồ Tát bảo trợ cho những người đi đường và cũng là người bảo trợ cho linh hồn trẻ con, thường được nhắc đến trong văn hóa Nhật Bản. Chihiro đã bị bán thân và làm việc trong nhà thổ. Kể về chuyến hành trình đầy gian nan của Ogino Chihiro trong khi chuyển đến nhà mới, thì cô bị lạc vào thế giới linh hồn của tín ngưỡng dân gian Nhật Bản. Sau khi cha mẹ mình bị phù thủy Yubaba biến thành heo, Chihiro buộc phải làm việc tại nhà tắm công cộng để tìm cách giải thoát cho Mommy và Daddy trước khi bị vô số điều tồi tệ ập đến tại vùng đất linh hồn đầy bí ẩn này. Theo thuyết âm mưu thì bố mẹ Chihiro vì sự vô tâm và tham lam đã bán cô bé cho nhà tắm công cộng và phải làm việc để giải cứu gia đình mình. Với một đứa trẻ thì việc bán thân vào nhà thổ là cách kiếm tiền nhanh nhất để trả nợ. Và nhà thổ ở đây chính là nhà tắm công cộng dưới sự cai quản của mụ phù thủy Yubaba. Trong lịch sử Nhật Bản vào thời kỳ Edo có rất nhiều nhà thổ trá hình là nhà tắm công cộng và người quản lý được gọi là Yubaba, tên của nhân vật phản diện trong phim. Hình ảnh của Yubaba được liên tưởng với tạo hình của một tú bà khi miệng phì phèo khói thuốc, mặt trang điểm đậm với đôi mắt được tô màu và gắn mi giả, bàn tay thì được sơn móng đỏ chót, khắp người đeo trang sức rực rỡ. Cái này các cậu hay gọi là gà móng đỏ đấy anh em ạ. Bà ta đặt cho Chihiro một cái tên mới là Sen, có nghĩa là 1000. Khi các cô gái bị bán vào thanh lâu, họ chỉ dùng tên giả với một nghệ danh mới để che đi thân phận. Sau đó họ sẽ được định giá và kiếm tiền sinh lời cho tú bà. Vậy theo giả thuyết thì Yubaba chính là tú bà đã định cho Chihiro với giá 1000 yên, đặt tên nghệ danh cho cô bé là Sen và bắt phục vụ trong nhà thổ để kiếm lợi nhuận từ khách hàng. Vị khách mà Chihiro phải tiếp đón và phục vụ là vô diện. Trong ngành công nghiệp tình dục thì khách hàng được gọi là những người đàn ông không có mặt. Họ đến sử dụng các dịch vụ, trả tiền và rời đi, không để lại bất kỳ danh tính hay hình ảnh nhận diện nào để được bảo toàn về thông tin riêng tư, tránh ảnh hưởng đến cuộc sống và sự nghiệp cá nhân sau này. Với những lý giải trên, nhiều người cho rằng Spirit Away không đơn giản chỉ là một chuyến phiêu lưu kỳ lạ của cô bé Chihiro, mà thực ra tác phẩm này còn ẩn chứa một thông điệp rất người lớn. Bộ phim muốn phản ánh đến vấn nạn trẻ hóa mại dâm ở xã hội Nhật Bản hiện đại, một đất nước có ngành công nghiệp tình dục phát triển rất mạnh, trong đó các cô gái đang ở tuổi vị thành niên vẫn còn là học sinh tham gia mua bán dâm rất phổ biến. Giả thuyết thứ tư, Mononoke thực chất là đang khoác lên mình bộ lông thú của người em đã chết. Mononoke Hime là tác phẩm rất nổi tiếng nói về việc bảo vệ môi trường sinh thái tự nhiên. Phim ẩn chứa rất nhiều vấn đề liên quan đến tín ngưỡng, tâm linh và bản sắc văn hóa nước Nhật. Để tạo sự ly kỳ bí ẩn cho bộ phim, đã có những thuyết âm mưu xung quanh về nàng công chúa sói này. Mononoke là con nuôi của thần sói trắng Moro, tên thật là San, nghĩa là số 3, ám chỉ đứa con đệ tam của Moro. Bên cạnh đó, trong phim San có khoác một chiếc áo làm từ lông sói trắng. Vài người đưa ra giả thuyết bộ áo khoác đó chính là những gì sót lại từ đứa con thứ 3 của Moro. Sói thần từng kể về nguồn gốc xuất thân của cô bé rằng: ta bắt gặp bố mẹ nó đang vấy bẩn khu rừng, chúng ném đứa trẻ xuống chân ta và chạy mất. Vấy bẩn khu rừng là một cụm từ rất mù mờ, nhưng cũng để hiểu bố mẹ của San đã đi săn và giết được một trong số những đứa con của Moro. Khi bị sói thần bắt gặp, họ đã ném San lại để làm vật hy sinh. Khả năng cao là Moro đã đuổi theo và giết chết bố mẹ San. Còn với cô bé, bà mang về nuôi, khoác lên mình cô bộ lông của đứa con đã chết. Đó vừa là một cách để bà tưởng nhớ con mình, vừa là một cách nhìn nhận San như một chú sói con trong nhà. Điều này cũng thể hiện sói mẹ, đại diện của thiên nhiên, là một sinh vật cao cả và con người hơn cả con người. Giả thuyết này nghe thật rùng rợn và nàng công chúa chúng ta từng yêu mến trên thực tế đã tồn tại như một con quái thú. Điều này đối với trẻ em thật tàn nhẫn, nhưng thực chất trong câu chuyện này ẩn chứa một ý nghĩa cao cả. Hành động của sói mẹ Moro là cách để tưởng nhớ đến đứa con xấu số của mình và cứu rỗi lên một sinh mạng. Đó là hành động của sự tha thứ, hướng đến hòa bình để sống dung hòa giữa con người với động vật thiên nhiên hoang dã. Không ai biết được những thuyết âm mưu này có chính xác hay không. Thế nhưng dù đúng hay sai thì mọi thông điệp mà Ghibli gửi tới những khán giả của mình đều mang một ý nghĩa cao đẹp, đầy tính nhân văn, cách sống làm người. Vừa rồi là 4 giả thuyết âm mưu đáng sợ đằng sau những bộ anime Ghibli nổi tiếng. Xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau của Anime Wiki.